Chào em, vợ yêu xinh đẹp tuyệt vời nhất của anh. Giây phút này anh thực sự rất là xúc động và hạnh phúc. Anh không nghĩ có một ngày anh được đứng đây người anh yêu thương nhất. Dù vui hay buồn, anh vẫn sẽ nắm tay em cùng đi qua những tháng ngày sau này. Cảm ơn em, con người tuyệt vời, người con gái luôn no nắng yêu thương quan tâm đến anh. Anh yêu em, bé heo của anh. Hello chồng, hôm nay là ngày trọng đại nhất, là ngày vui nhất khi chúng ta chính thức về một nhà. Em mong sau này chúng ta sẽ luôn yêu thương, quan tâm, chăm sóc và thấu hiểu nhau, cố gắng xây dựng gia đình nhỏ này. Cảm ơn anh vì đã đến, cảm ơn anh vì tất cả, yêu anh. Bà chúc hai vợ chồng cháu trăm năm hạnh phúc, yêu thương nhau và chung thủy với nhau trọn hết cả cuộc đời này. Hôm nay anh rất là vui vì có mặt ở trong buổi lễ kết hôn của em ngày hôm nay. Thay mặt cho Hội Canh Thìn Thế Giới, chúc cho Duyên trăm năm hạnh phúc, sung túc một đời. chúc mừng hạnh phúc. Yeah! I think I want you more than want. I know I need you more than need. I wanna hold you more than hold. When you stood in front of me, I think you know me more than know. And you see me more than see. I could die now more than die. Every time you look at me. Well, I've seen you in jeans with no makeup on, and I've stood there and all is your date for the prom. I'm blessed as a man to have seen you in white, but I've never seen anything quite like you tonight. No, I've never seen anything quite like you. When it's right, it's more than right, 'cause you feel it more than feel. I could take this moment now, right into the grave with me. Oh, well, I've seen you in jeans with no makeup on, and I've stood there and all is your date for the prom. I'm blessed. Lời đầu tiên thì thay mặt cho phái đoàn họ trai, cho phép tôi xin được gửi tới quý bộ quý ông quý bà, quý cô dì quý bác một chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Gia đình chúng tôi rất mong được các cụ ông cô bà với họ nhà gái chấp thuận thật chính cái này để cho hai cháu quyết chiến và hồng duyên đúng luật nhân viên vợ chồng. Cho phép tôi xin lời kính chúc các cụ ông các bà, các vị khách quý của hai họ cùng toàn thể bạn bè thân hữu của hai cháu có thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Xin trân trọng cảm ơn. Vậy tôi thay mặt họ nhà gái xin nhận lễ ăn hỏi này, và trước hết là chị cáo ta tiên, sau là phúc cáo lên họ hàng. Just ain't enough for this love that's more than love. Well, I've seen you in jeans with no makeup on, and I've stood there and all is your date for the prom. I'm blessed as a man to have seen you in white, but I've never seen anything quite like you tonight. No, no, I've never seen anything quite like you tonight. Oh, no, I've never seen anything quite like you tonight.
chẳng dám tỏ tình vì sợ sẽ mất nhau. Rồi năm tháng trôi dần, vẫn là bạn của nhau dù chẳng ở gần. Nhưng tình đầu trong anh thì vẫn chưa nguôi, lần nắm tay đầu như mới đây thôi. Chẳng thể ngờ tình đầu giấc mơ thiếu thời, giờ trong màu trắng tinh khôi. Em là người đầu tiên mà anh yêu, anh muốn là người cuối cùng mà em yêu. Khoảnh khắc thấy em trên lễ đường, cùng anh mắt bóng dáng thân thương. Nhiều năm ấy chớp mắt trôi qua, để ta giờ đây phải chung một nhà. Và anh hứa yêu em suốt đời, lời thiêng liêng anh hứa với trời. Dù đau ốm nghèo khó sóng gió tổn thương, thì anh vẫn luôn ở đây. Mình sẽ đi cùng nhau, có nhau. đình hai bên nội ngoại đã luôn yêu thương, nâng đỡ và đồng hành để chúng con có được ngày hôm nay. Cảm ơn các bác, cô chú, anh chị em, họ hàng và bạn bè thân thiết đã không quản ngại đường xa đến chúc phúc, giúp ngày cưới của chúng con thêm được trọn vẹn và ý nghĩa hơn. Sự hiện diện, lời chúc và tình cảm của mọi người là một món quà quý giá nhất mà chúng con luôn trân trọng. Chúng con biết ơn và xin phép gửi lời cảm ơn sâu sắc đến với toàn thể quý khách đã đến chung vui với chúng con ạ. Thật ra hôm nay anh rất là vui nhìn thấy em mình hạnh phúc như thế này, thì thôi mong thì chúc hai em là hạnh phúc và bền chặt. Lần đầu tiên anh thấy em, dòng thời gian quên trôi và
Con tim anh nhói lên, ước mơ sẽ được cho em cả đời. Nụ cười nhỏ đôi mắt cau, sao mà anh cứ thấy siêu lòng. Trong khoảnh khắc anh rung động là vì em. Trước khi em có thật ở trên đời, thế gian này dường như vắng tiếng cười. Em chính là định nghĩa của tình yêu. Anh phát điên, em quá khiêu. Em như đóa hoa mặt trời, xa lấp lánh khắp muôn nơi. Tim anh đang phát điên vì người, chỉ muốn cho em một đời. Anh sẽ đến bên cạnh người, chờ che bảo vệ suốt đời. Nâng niu em khiến em mỉm cười, hạnh phúc lâng lâng mãi thôi. Why? Vì em là một không hai, chẳng thể nào có trên đời một người như em thứ hai. Baby I love you, chiếc nhẫn này sẽ thấy lời. Anh muốn có em một đời. Baby ơi, em đến như thần tiên, năm ngoái anh lên chùa cầu duyên. Chắc chắn là anh được chướng, cho nên mình gặp nhau lúc này. Baby ơi, nghe anh nói lời thành tâm, hai chúng ta mai lên chùa đầu năm. Tại trời đất và ân trên, sáng sinh ngày đẹp tháng lành mình chung đôi. Trước khi em có thật ở trên đời, thế gian này dường như vắng tiếng cười. Em chính là định nghĩa của tình yêu. Anh phát điên à, em quá khiêu. Em như đóa hoa mặt trời, xa lấp lánh khắp muôn nơi. Tim anh đang phát điên vì người, chỉ muốn cho em một đời. Anh sẽ đến bên cạnh người, chờ che bảo vệ suốt đời. Cũng như anh dành cho em khoảng 5 giây để nói 3 từ cho sự hiện diện của tất cả quý vị, thì em sẽ nói từ gì? Anh thương em. Wow, tuyệt vời, một tràng vỗ tay của tất cả chúng ta đi ạ. Anh muốn mình về chung một nhà. Oh baby baby marry me. Em như đóa hoa mặt trời, xa lấp lánh khắp muôn nơi. Tim anh đang phát điên vì người, chỉ muốn cho em một đời. Anh sẽ đến bên cạnh người, chờ che bảo vệ suốt đời. Nâng niu em khiến em mỉm cười. Kỷ niệm của anh với Duyên là anh nhớ nhất là ngày xưa anh lôi em gái anh vào nhà vệ sinh, không cầm cái bát úp lên đầu đó, không cắt cắt gần như lẹm bằng luôn, rất là vui. Anh em cười phơi lỡ, nhưng mà anh là người thiệt nhất là anh bị ăn đòn. Anh muốn gửi lời chúc đến hai em là chúc hai em trăm năm hạnh phúc. Cô dâu bị mẹ mắng trốn đi để bà tìm, khóc hết nước mắt. Là một cái kỷ niệm nhớ đời của bà. Cả một đêm là bà không ngủ để tìm cô dâu, là cô dâu trốn ngay sau nhà bà nhưng bà không biết. Hai gia đình chúng ta là luôn luôn mạnh khỏe, bình an và trong cuộc sống. Và cái thứ hai nữa là hai gia đình chúng ta là phải cùng chung tay xây đắp hạnh phúc cho hai con. Chiến Hồng và Hồng Duyên cũng là con là cháu trong gia đình, được hạnh phúc mãi mãi viên mãn.